Alo, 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 Injilin, alo, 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 ay, alo, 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 đen quá, đen pengen, ya lagi lo mau marial kan, đen apa enggak, alo, đen pengen, đen ya, đen quá, ya, đen quá, alo, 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 đây, đen này, đen, alo, alo, à, chà, cái can cái gì, can đen quá, can cái, ai, bukan, bukan đen quá.